Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của mình nha. Ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn làm vòng tay. Và vòng tay hôm nay của mình sẽ có từ cá lươn con. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm nhé mọi người. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn làm vòng tay. Và vòng tay hôm nay của mình sẽ có từ cá lươn mẹ. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm nhé mọi người. Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của mình. Ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn làm vòng tay. Và vòng tay hôm nay của mình sẽ có từ cá lươn bố. Bây giờ mình sẽ bắt đầu làm nhé mọi người. Đầu tiên là mình sẽ xỏ hạt vòng với màu đen nha. Sau đó mình sẽ xỏ xem cái chữ vào. Sau khi xỏ xem kẽ chữ xong thì mình sẽ lại tiếp tục xỏ màu đỏ nha. Giờ mình sẽ tiếp tục làm mình xỏ hạt chữ nhé. Em vẫn cứ là em thôi, những gì bên môi đừng lo vì đã có anh đây rồi. Bây giờ mình xin tiếp tục tâm hồn nhé các bạn. Mọi người ơi, đây là phần hạt chữ lần 2 của mình nha. Đây là phần hạt chữ lần thứ 2 của mình nha mọi người. Mọi người ơi, đây là phần hạt chữ lần thứ 2 của mình. Bây giờ mình sẽ tiếp tục làm sổ màu xanh lẫn nha. Bây giờ mình lại sẽ tiếp tục xỏ hạt cam màu hạt màu nha mọi người. Sau khi xong phần hạt màu mình lại tiếp tục xỏ màu tím.
rồi mình lại tiếp tục thêm một hạt màu cam nữa vào kết kim hoàng nha. Mọi người ơi, đây chiếc vòng của mình này, chiếc vòng của mình hoàn thành nha. Video của mình đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thích thì có thể cho mình xin một like, một chia sẻ và đăng ký kênh nhé. Mọi người ơi, đây chiếc vòng của mình, chiếc vòng của mình hoàn thành rồi. Video của mình đến đây cũng là kết thúc. Nếu các bạn thích thì cho mình xin một like, một chia sẻ và đăng ký kênh nha. Mọi người ơi, đây chiếc vòng của mình này, chiếc vòng của mình đã hoàn thành nha. Video của mình đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thích thì cho mình xin một like, một chia sẻ và đăng ký kênh nhé. Chút nắng hồng kèm với mưa giông mà chẳng thấy cầu vồng nơi đâu, phụ nữ ôm trọn cả thế gian rồi, nào ngờ lại là bao giông. Bà lời hẹn ước là số công, đi vào theo gió chiều đúng là đời, hứa sẽ đợi người.